Xin chào cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay trở lại cùng Bếp Chay Nhà Tiếp. Video này dành cho các bạn chưa biết phi hành hoặc là các bạn mới bắt đầu học làm bếp thì hành phi sẽ là một bài toán hơi khó vì nếu phi hành không khéo thì hành sẽ bị khét. Do đó, hôm nay em làm video này với mục đích là hướng dẫn các bạn phi hành với những mẹo mà em biết. Hy vọng là sẽ giúp ích cho các bạn trong việc làm món hành phi nha. Hành phi thì khá là quen thuộc, nhưng mỗi lần nấu ăn là mỗi lần đi phi hành thì rất là mất công. Đôi khi mình nấu xong món ăn thì mới chợt nhớ ra là chưa đi phi hành. Nên em sẽ hướng dẫn cách phi hành cũng như là bảo quản được lâu tầm 3 tháng. Cả nhà để dành dùng dần nha. Hôm nay em mua 1 kg hành, em đem đi lột vỏ, sau đó em rửa sạch rồi em đem đi bào mỏng. Tiếp đến em đem phơi qua một nắng. Hôm nay em dùng hành Lý Sơn, hành này thì em thấy khi bào không bị cay mắt như những loại hành khác. Nếu như cả nhà mình phi hành để dành ăn mà không phải kinh doanh thì cả nhà có thể dùng thử loại hành này nha. Vừa đỡ bị cay mắt mà em thấy mùi hành cũng khá là thơm hơn những loại khác đó cả nhà. Còn đây là hành em đã phơi qua một nắng. Lúc này hành của em nó cũng đã hơi dốt dốt rồi. Bây giờ em sẽ tiến hành đi phi hành. Em cho dầu vào chảo. Cả nhà nhớ là cho kha khá dầu nha. Cho dầu nhiều thì vừa giúp hành của mình được giòn hơn, hành lại không có hút dầu, nên là hành của mình sẽ bảo quản được lâu hơn, mà dầu thì cũng sẽ không có bị hao nhiều đó cả nhà. Khi dầu đã thật nóng, em hạ lửa xuống mức vừa, sau đó em cho hành vào. Cả nhà nhớ là đứng đảo liên tục nha, nếu mình không đảo thì hành của mình sẽ không chín đều, chỗ thì khét, chỗ thì lại chưa chín đó. Cả nhà để ý nha, mình sẽ đến cái đoạn mà hành của mình nó sẽ mềm ra và hơi bết bết dính vào nhau như thế này nè. Lúc này thì cả nhà vẫn tiếp tục đảo đều tay tiếp nha. Đảo một hồi rồi á thì cả nhà sẽ thấy là hành nó bắt đầu chuyển sang màu hơi trắng và nó có hơi phồng nhẹ lên một chút. Khi này mọi người hạ lửa nhỏ xuống nha và tiếp tục đảo cho đều tay để cho hành trong chảo của mình được trắng đều hết nha cả nhà. Khi hành đã bắt đầu trắng đều hết như thế này, cả nhà sẽ tắt bếp. Tay mình thì vẫn tiếp tục đảo nha. Do lúc này đã tắt bếp nhưng dầu trong chảo vẫn còn rất nóng, độ nóng này sẽ giúp cho hành của mình chuyển từ màu trắng sang màu vàng đó cả nhà. Cả nhà lưu ý là đừng để hành vàng rồi mình mới tắt bếp nha. Nếu như vậy thì khi tắt bếp, hành của mình nó sẽ bị khét đó. Đợi hành có màu vàng như thế này thì cả nhà sẽ vớt ra và để ráo. Sau đó cả nhà để ngoài cho đến khi hành của mình nguội hẳn rồi cho vào hũ. Cả nhà cho vào hũ rồi cho vào ngăn mát để bảo quản ăn dần nha. Cả nhà lưu ý là phải đợi cho hành của mình nguội hẳn, chứ mà nếu còn ấm ấm bỏ vào hũ thì hành của mình sẽ bị mềm và ỉu đó nha cả nhà. Và đây là thành quả của em, cả nhà thấy vàng ươm và giòn rụm không ạ? Em thường hay làm sẵn bỏ hũ, đôi lúc buồn miệng em lại lấy ra cuốn với bánh tráng và tương ớt để ăn. Ăn như vậy thì thấy nó cũng lạ lạ mà cũng bắt miệng lắm đó cả nhà. Bây giờ thì em xin kết thúc video ở đây. Nếu như có cách nấu nào khác, cả nhà bình luận phía bên dưới cho em biết với nha. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cả nhà trong những video sau.